Phật thường trụ, pháp thường trụ, tăng thường trụ. Vì vậy cho nên cái ý niệm mà pháp hay là pháp mà hoại diệt đó là không có diệt. Vì nó là chân lý cho nên nó không có cái cách nào làm cho nó mất mát đi đâu được. 10 tỷ năm trước nói rằng là nước thì là cái tánh của nó là chảy xuống. Thì 10 tỷ năm sau cũng phải nói nước, cái tánh của nước là chảy xuống. Tánh lửa là bốc lên, lửa là nóng, tuyết là lạnh. Thế thì cái đó là cái tánh đó, như vậy là nó bất di bất dịch. Thành ra là chánh pháp thì không có mạt và cũng không có gì hoại diệt. Bữa nay chúng ta học tiếp. Phật dạy rằng này Ca Diếp, Điện nam tử, lúc chánh pháp của ta diệt, hàng thanh văn đệ tử của ta có người nói hữu thần, có người nói vô thần, có người nói không có ba đời, người nói có ba đời, người nói không có ba thừa, hoặc có người nói tất cả giảng pháp là có, người nói tất cả giảng pháp đều không. Có người nói chúng sanh không có thủy, không có chung, người thì nói chúng sanh có thủy có chung. Hoặc có người nói 12 nhân duyên là pháp hữu vi, hoặc có người nói 12 nhân duyên là pháp vô vi. Hoặc có người nói Như Lai vẫn có bệnh có khổ, hoặc có người nói Như Lai không có bệnh không khổ, hoặc nói Như Lai cho tỳ kheo được ăn thịt, hoặc nói Như Lai không cho tỳ kheo ăn thịt, hoặc nói Niết Bàn chỉ là sự dứt hết kiết sử, không còn có gì khác. Như dịch chỉ nói là áo, mà áo đã hư rách gọi là không áo, không còn có gì khác. Thể của Niết Bàn chỉ là vậy thôi. Thế thì cái đoạn này đó, nếu mà chúng ta từ từ chúng ta phân tích để mình nắm lấy từng ý tứ một, vậy đây chúng mình để ý cái đoạn này. Tuy là mình học được một phần khá dài của kinh Niết Bàn rồi đó, nhưng mà cái này thì có thể là các vị chưa có nắm hết được là rồi nó sẽ ra sao với cái ý niệm của những người mà người ta nói như thế này. Người nói về người nói khác các bạn. Bây giờ mình thử phân tách để mình nắm đây nha. Thí dụ như có người thì khi mà chánh pháp của Như Lai mà gọi là diệt đó, chữ diệt mà tôi đóng màu kép đó, có nghĩa là không có diệt. Nhưng mà cái lúc đó không có tỳ kheo tu hành nghe theo kinh này, không có tỳ kheo ni nghe theo kinh này. Rồi khi có tỳ kheo ni nghe kinh này tu học, mà không có cư sĩ nam cư sĩ nữ nghe. Và có cả tỳ kheo ni cư sĩ nam cư sĩ nữ nghe mà không tin tưởng một cách thâm tích, thì lúc đó gọi là diệt là vậy đó. Chứ còn cái diệt là diệt mất hẳn, không có cái làm sao cho nó mất hẳn được. Cái diệt đây có nghĩa là các đệ tử không có thực hành, không có ứng dụng trong đời sống. Còn cái khi mà chánh pháp mà nó đi tới cái chỗ suy tàn như vậy, nó gọi là diệt đó, thì có người nói là đạo Phật là hữu thần, có người nói đạo Phật là vô thần. Thế thì cái chỗ này cũng nên để ý đây nha.
Các vị đọc ở trong kinh là các vị thấy có những lúc Phật nói thần này thần nọ thần kia đủ thứ. Thế thì là mình nói đạo Phật là hữu thần hay là vô thần đây? Thì cái chỗ này để ý nè, thần hay là thánh hay là thanh văn duyên giác Bồ Tát Phật đều là cái địa vị của người ta như thế nào, thì tùy theo thế tục ngữ mà Phật cũng nói theo cái danh từ của thế gian thường nói. Cho nên ở thế gian người ta gọi là những người đó là thần. Cái trình độ, cái phước đức của những người đó nó ngang cái cỡ nào đó thì người ta tôn trọng đó là thần. Ví dụ như thần hoàng bổn cảnh mà người thế gian tin đó mà. Và ví dụ như là đất, nước, gió, lửa mà người thế gian ta gọi là tin thần đất, thần nước, thần gió, thần lửa, thì Phật cũng nói thần đất, thần nước, thần gió, thần lửa. Đó là tùy thế tục thuyết, tùy theo cái pháp tục đế của thế gian mà Đức Phật tùy thuận mà nói. Cho nên mặc dầu là các vị để ý nghe trong kinh là Phật có đề cập tới cái từ thần, nhưng mà đạo Phật không phải chủ trương là hữu thần. Bởi vì hữu thần là thế nào? Nếu như mà các ngoại đạo người ta tin thần á, thì cái vị thần mà người ta nói đó là nó có cái quyền năng, nó có cái sức quyền năng, toàn năng, toàn trí, toàn tài gì đó để nó giúp đỡ, nó cứu hộ gì đó cho con người mình, ví dụ vậy, thì mình cần cầu những vị thần đó. Ví dụ như Ấn Độ thì người ta thờ cái vị thần gọi là thần Shiva. Thì thờ vị thần Shiva đó, tức là ta coi vị thần đó nó gần như là một cái đấng đó ở trong cái đạo đó, cái đức tin là cái đấng thượng đế, đấng chúa tể của cái tín ngưỡng đó. Và nó có quyền năng dữ lắm, có sự giúp đỡ, có sự hộ trì, làm cho người ta đặt tin tưởng, người ta mong cầu trông đợi ở đây cái sự gia hộ, sự hộ trì của người đó. Thế thì cái thần của người thế gian ta tin là ta tin như vậy. Còn Phật giáo có đề cập tới cái chữ thần này thần nọ nhiều lắm, nhưng mà đạo Phật không cho rằng những người đó có khả năng giúp đỡ mình cái gì hết. Không có giúp đỡ. Nếu như thật sự mà cuộc sống của mình mà mình sống sai với cái chân lý nhân quả, ví dụ như mình làm thiện thì là tất cả mọi người đây đều thương, đều mến, đều tôn trọng và đều hộ trì, đều giúp đỡ. Rồi người nào làm ác thì là mọi người xa lánh và thậm chí bị pháp luật của thế gian, của mọi người ta trị phạt. Thế thì nếu mà mình làm thiện thì mình được nhờ, mà mình làm ác thì là mình phải chịu cái sự trị phạt nào đó. Chứ còn cái từ thần ở trong đạo Phật thì những ông thần đó không giúp đỡ được cho mình. Cho nên là có thể nói rằng là cái từ thần hay là thánh Phật có nói, nhưng mà đạo Phật thật sự là không tin ở nơi cái khả năng, cái quyền quy giúp đỡ của thần thánh nào ở bên ngoài ta, mà tất cả kêu bằng như Khổng Tử cũng nói đó: hành tàn hư thật, tự gia tri một quả phúc, nhân do cánh vấn thường, thiện ác đáo đầu chung hữu báo, chỉ tâm lai bảo giữ lai trì. Nhà nho mà nho cỡ như Khổng Tử vậy đó là ông cũng học được, ông nhận thức được cái chân lý của Đức Phật đó. Hành tàn hư thật, tự gia tri, tức là cái việc làm của mình trong bình nhật của mình đó, mình làm thiện, mình làm ác, mình là ăn ở tốt hay là mình ăn ở xấu, mình là ăn ở lành hay là ăn ở bất nhân thất đức, tự lương tâm lương tri, tự trong nhà của mình biết, tự trong gia đình mình biết, và tự trong
cái nhà mình đây là cái nhà lương tâm lương tri của mình tự mình biết. Thế thì dựa trên cái thiện, cái ác, cái tốt, cái xấu đó mà quả phúc nó sẽ đến. Đừng hỏi ai hết. Quả phúc vô môn duy nhân tự chịu, quả và phúc, thiện và ác, quả và phúc á, nó không có ở đâu hết. Quả và phúc là do con người tự mình kêu nó lại, mình ngoắt nó lại, mình mời nó về, chứ nó không có chỗ ở. Nếu mình làm lành thì cái phước nó đến, cái sự an lành nó đến, sự bình an nó đến với mình, với bản thân mình, với gia đình mình. Mà nếu mình ăn ở bất nhân tính tích, mình làm ác thì là tự cái điều mà tai ương họa hại nó đến với mình, chứ nó không có chỗ ở. Thế thì thiện ác đối đầu chung hữu báo, làm thiện cái làm ác rồi cuối cùng rồi là nhân nào thì quả nấy. Nó đến sớm hoặc nó đến muộn thôi, chứ nhân nào thì quả nấy. Đó là cái nhận định của nhà Nho như vậy. Nhà Nho là Khổng Tử là sau đạo Phật là 60 mấy năm rồi đó, gần một thế kỷ. Mà cái chỗ thấy chỗ nhận thức của Nho cũng thấy ngang cỡ. Do vậy cho nên là nếu mà người ta nói hữu thần hoặc có người nói vô thần, thì ta nên xác định rằng là đạo Phật của chúng ta là vô thần. Vô thần đây cái rồi đây có người nghe cái rồi hiểu cái kiểu nào đó, cái nói cái ông này chắc là cộng sản rồi, ông Từ Thông này là cộng sản rồi, chủ nghĩa vô thần, thì nó lại khác à. Cái này lại khác à. Thế thì ông Từ Thông nói rằng là đạo Phật nó ông hướng dẫn mọi người là vô thần, thì tại sao Đức Phật có nói cái từ có thần đây thần nọ? Chỗ đó khác là nhau. Cho nên là cái chỗ mà đạo Phật của mình học đây đó, thì thật sự do đối chủ nghĩa cộng sản cũng không có cách biệt khác nhau gì đâu. Chủ nghĩa cộng sản là ta không có đặt cái vấn đề tín ngưỡng, cho nên người ta nói không có một ông thần nào. Điều đó là vô thần của chủ nghĩa cộng sản, của chủ nghĩa Mác Lê. Còn đạo Phật thì tùy theo thế tục thiết, dựa theo căn cơ trình độ của mọi người mà ta chia ra là thần rồi thánh rồi thanh văn duyên giác rồi Bồ Tát rồi Phật, vị trí nó có cao có thấp như vậy. Nhưng mà cái chữ thần trong đạo Phật cũng không phải là có quyền năng là để giúp đỡ hộ trì gì cho ai cả. Vì vậy cho nên có nói thần mà kể cũng như là vô thần. Chỗ đó là chỗ hơi khó nghe đó nha. Vì vậy cho nên người mà đệ tử Phật mà quy với Tam Bảo rồi đó là quy y Phật, bất quy y thiên thần quỷ vật. Trời cũng không có quy nữa, thần cũng không có quy. Quỷ là bất cứ cái loài quỷ yêu nào đó, vật đó tức là người nào đó. Quy Phật rồi là cứ theo con đường của Phật. Vì đạo sư đó, vị thiền trưởng đó mà đi trên chiếc thuyền chiếc tàu đó để mà hướng tới cái chỗ giải thoát. Do vậy cho nên là vô thần là cái nghĩa vậy. Mình đừng có tin lảm nhảm lạp nhạp. Hồi hôm này tôi nghe cái tin này, tôi nói tôi xin lỗi, cũng có số người trong này mình không có nhất trí nhau hết đâu. Tôi nghe nói cái ngày mùng 5 tháng 5 cái núi Điện Bà đó cúng nhiều kiểu lễ nghi cổ điển, trong đó có học trò lễ đi đăng đi điện rồi dân lục cúng thập cúng rồi đạo Phật của mình đó ha cũng có làm những cái lễ đó kìa. Hài hòa trộn lộn với cái ngày đó, cái ngày khai hội đó lớn lắm. Thế thì tôi nghe cái đó tôi rất là lo lắng. Mà đây là một cái vị mà có cái quyền hành cũng như là điều động cái lễ nghi đó đó, mà là một vị người Phật giáo của ta, một vị ni sư.
Mà nếu vị ni sư mà đứng ra làm đó thì là những người Phật tử là đều coi như là tưởng rằng là đạo Phật của ta là vậy. Nhưng mà sự thật ra thì không phải vậy đâu. Nếu các vị đi coi, chừng đó đi coi, lễ nghi dữ lắm à, vui à, rộn rịp à, và coi rất là nhiều cái lạ mắt lạ tai à. Nhưng mà cái người Phật tử chân chính đó thì nếu có đi là coi như là đi tham quan, đi du lịch cho vui thì được. Còn mình đặt cái vấn đề thần thánh và cúng bái như vậy để cầu nguyện cái gì đó thì mình đi lệch cái mục tiêu của mình rồi. Đó là nói về vấn đề thần và không thần. Vấn đề thân trung ấm, người nói có, người nói không. Thân trung ấm thì là các vị đọc sách Phật, các vị mà có đọc nhiều thì các vị sẽ gặp những cái bộ sách, những cái bộ kinh có đề cập tới cái thân trung ấm. Nhưng mà cái bộ kinh mà nói về thân trung ấm là không phải là kinh Liễu Nghĩa Thượng Thừa rồi. Kinh đó là kinh phương tiện. Trung ấm đây có nghĩa là thí dụ như vậy ha, nhưng mình còn sống về đây gọi là tiền ấm, nghĩa là thân ngũ ấm. Thân ngũ ấm. Rồi mình chết rồi đó, giữa cái giai đoạn mà chưa có thọ sanh qua một cái thân sau, thì cái giai đoạn giữa đó người ta gọi đó là thân trung ấm. Rồi khi mà họ nhập vào một cái đời sau, thành một thân sau, thì ta gọi là hậu ấm, tức là tiền ấm, tức là ngũ ấm, tức là tiền ấm, rồi trung ấm, rồi hậu ấm. Hậu ấm tức là cái thân của đời sau. Nhưng mà nếu mà mình nói có cái thân trung ấm, như đây là cái thuyết mà người ta nói có thân trung ấm đấy, không khéo là mình thành ra ngoại đạo thường kiến. Người ta tưởng rằng là cái thân trung ấm, khi mình cái thân này, thân ngũ ấm này mà chết rồi đó, mình có một cái thân, mà cái thân đó có hình ảnh dáng vẻ y như con người của mình vậy. Rồi mình ở đâu trên trời trên mây gì đó, rồi tới chờ cái lúc nào đó gọi là đầu thai. Cái đầu có nghĩa là nhảy vào, đầu thai là nhảy vào. Có những kinh điển người ta nói rằng là khi mà nhìn thấy cái sự giao hợp giữa cái tinh thần của cha và cái tinh thần của mẹ mà nó hợp với cái căn cơ của mình đó mà, trong cái lúc mà cha mẹ giao hợp đó mà, rồi mình phù hợp cái rồi mình ở trên hay không á, cái mình nhảy ra. Tôi nghe cái đó tôi cười quá, nhảy đại vô mà không biết nhảy trúng ở đâu không biết. Cái đầu là nhảy, cái đầu thai là nhảy ra đâu có nói. Thế thì nếu như mà mình có một cái ý niệm, cái khái niệm vậy đó, là nó không trúng cái đầu. Nghĩa là mình có cái thân trung ấm, nghĩa là kể như có một cái linh hồn, gọi là cái thần thức, là cái linh hồn gì đó, để rồi chờ cái lúc phù hợp với nghiệp lực tâm tư của mình nhảy vào để làm con, chịu làm cha làm mẹ. Thế thì nói như vậy là có người nói có thân trung ấm là như vậy, là Đạo Phật không có nói vậy. Rồi còn có người nói không có thân trung ấm thì sao? Thì nói rằng không có thân trung ấm là thì cái này là mình phải học. Rồi như tôi nói với đại chúng nhiều lần rồi đó, khi mà chúng ta chết đó, cái thân này hiện giờ gọi là ngũ quẩn và thất đại. Mà khi mà ngũ quẩn thất đại này mà nó tới cái ngày nó hoại ha, sanh trụ dị diệt, sanh lão bệnh tử rồi thì tức là nó đến nó qua cái giai đoạn mà sanh rồi trụ rồi dị rồi tới qua đoạn diệt đó mà, thì cái thất đại này đâu trả về đó, đâu trả về đó, chứ nó không còn có một cái thân hình nào nữa hết, mà chỉ có cái nghiệp lực của mình, cái
nghiệp lực của mình tạo ra, hoặc là thiện hoặc là ác. Rồi cái nghiệp lực đó, nó trở thành ra một cái thức đại. Cái từ trường đó nó thành ra cái thức đại, địa thủy hỏa phong không kiến thức, cái thức đại. Tức là cái mà cái nghiệp của mình là cái thức đại của mình đó, nó là một phần bảy của cái cơ thể đó. Thì cái thức đại đó nó phù hợp với nhân duyên của cái người làm mà làm cha làm mẹ của mình trong tương lai đó mà. Thì cha mẹ là cái yếu tố của cha mẹ tạo ra đó, thì là trong đó có cái chất địa thủy hỏa không, tức là phần vật chất là ở trong bên phần của cha mẹ. Rồi cái phần không là của vũ trụ, không đại là của vũ trụ. Địa đại, thủy đại, hỏa đại, phong đại là phần đó của cha mẹ tạo ra. Mà địa đại, thủy đại, hỏa đại, phong đại đó là cha mẹ tạo ra cũng từ đâu? Cũng lấy từ cái nguồn tài nguyên của vũ trụ, kết hợp thành cái thân của người cha và của người mẹ là một con người. Thế thì còn cái không đại là của vũ trụ, nguyên bản của vũ trụ, nguồn gốc của vũ trụ. Rồi còn kiến đại và thức đại đó là nó ở trong cái hai cái đại đó, là nó ở trong cái nghiệp của mình, nó cũng ở trong vũ trụ. Mà khi mà những cái đó mà nó hòa lại, nó theo tính đồng chủng và tương tầm, mà dị chủng nó tương xích, đồng tính tương tự, dị tính nó tương hấp, đồng năng nó tương bội, dị năng nó tương để, dựa trên cái bình đẳng môn sai biệt môn đó không, mà nó cần yêu cầu của nhau, thì lúc bây giờ là nó gặp nhau. Thế thì nó hội đủ 7 cái đại đó, nó thành ra một cái gọi là Kala lạ, tức là cái điểm hội hợp đầu tiên giữa cha và mẹ cộng với kiến đại thức đại. Thì từ đó mà nó phát sinh ra, nó trưởng thành lên, tức là hành và thức. Rồi nó có cái đó, cái chất Kala lạ đó gọi là danh sắc, rồi nó phát triển lớn lên trong bụng mẹ nó mà, nên lục nhập, rồi có xúc, rồi thọ, rồi ái, rồi thủ, rồi hữu. Nó theo cái quy trình của thập niên nhân duyên mà mình đã học qua. Chứ thân trung ấm đó không có một cái hình dạng, một cái nguyên si nào của cái thân trung ấm. Do vậy cho nên đây Phật nói là có người nói có thân trung ấm, người nói không có thân trung ấm. Vậy thì có là có kiểu nào? Mình có tin cái kiểu có kiểu nào đó không? Còn nếu như không có thân trung ấm thì mình phải hiểu bằng kiểu nào? Thì theo tôi đó, thì tôi trình bày đó, các vị đấy đó, chúng ta nói là không có thân trung ấm, nhưng mà không phải hoàn toàn không. Mà trung ấm đây có nghĩa là một cái giai đoạn chuyển tiếp, mà nó hình thành là phải đủ 7 cái yếu tố là địa thủy hỏa phong là phần của cha mẹ, không là của vũ trụ, kiến đại và thức đại đó là cái nghiệp lực của mình, nó bàn bạc ha, ở trong cái vũ trụ này. Khi lúc đó mà nó hợp đó mà nó đủ cái điều kiện đó thì nó hợp lại để nó hình thành. Cho nên là cái từ đó là cái từ cũng là tư duy á. Mình phải tư duy, nó cách khác là phải tu thiền á, lấy cái đầu đề đó mà tu thiền á. Chứ mình tưởng tượng cái thân trung ấm mình như có một cái hình nào đó để mà nhảy vào đó, là tức là thường kiến ngoại đạo. Hoặc là cái thân trung ấm đó là một con người nào đó, hình ảnh ra sao đó, thì nó thành ra là thường kiến rồi nó có một con người trong giai đoạn đó, để rồi mình ví dụ như mình cầu nguyện để nó đi giảng sanh cực lạc, hay là đi về cái hướng nào đó trong vũ trụ, rồi còn cái hướng nào lại thọ sanh đời sau. Cho nên cái chỗ đó là cái chỗ mà mình phải để ý dữ lắm đó. Nói tới đó rồi mình phải tư duy coi vậy là những lúc chết mà mình nhờ các vị mà cầu siêu hả? Thế thì cái gì đi? Vậy đi đâu? Nếu đi về cực lạc ở thì mình còn là con người ở đời sau nữa không? Nếu có cái thân trung ấm như là một cái linh hồn, một cái thế phách gì đó ha, mà đi về cực lạc nhờ sự giúp đỡ của Phật A Di Đà,
thì mình còn ở cái cõi trần này nữa không? Mình còn là con người không, hay là mình thành cái gì? Đó là vấn đề hết sức là thấm sâu và tế nhị, mà phải có tư duy. Cho nên là tôi đọc cái đó tôi có ý lo dữ lắm. Tôi lo là gì? Nó hơi sâu quá thì người Phật tử tại gia thì có khi không có thì giờ để mà đi sâu vào cái đó. Mà không đi sâu vào cái đó thì cái tánh kiến của chúng ta còn lâu lắm chúng ta không có được cái tánh kiến. Hay nói khác là dầu mình có đặt cái tánh kiến đi nữa, mình cho là tánh kiến đi nữa, mình cũng có làm trường diễn được. Nhưng cái đó cái khó lắm. Đó là vấn đề tung ấm nè. Rồi có người nói có 3 đời, có người nói không có 3 đời. Cái này cũng sâu ghê gớm lắm. Có 3 đời hay không? Thí dụ như các vị nói rằng là đã từng nghe rồi là chẳng hạn như có những kinh điển ta nói rằng là kinh Kim Cang Bát Nhã nói là quá khứ tâm bất khả đắc, hiện tại tâm bất khả đắc, vị lai tâm bất khả đắc. Tâm quá khứ không có, tìm cũng có. Tâm hiện tại tìm không có, tâm vị lai tìm cũng không có. Nghĩa là trong 3 đời không có tâm. Như thế thì không có 3 đời chứ gì. Nhưng mà trên thế gian này thì ai cũng biết rằng có 3 đời. Nói tới 3 đời thì ta gọi là thập phương tam thế thất Như Lai, 10 phương 3 đời. Khi mà trong 10 phương ở trong 3 đời thì sao? Cho nên cái chỗ này là nó sâu thẳm dữ lắm. 3 đời có là khi nào ta dựa trên cái ngũ quẩn, cái thất đại, cái địa thủy hỏa phong không kiến thức, dựa trên động vật, thực vật, khoáng vật, núi sông đất liền, trời tăng mây nước cỏ cây hoa lá, trên cái bên cái mặt hiện tượng vật chất thì nó có 3 đời. Cho nên cái này cũng phải tư duy rồi nha. Khi nào hỏi 3 đời đạo Phật nó có hay không, như đây nói nè, kẻ nó có người ta không, thì mình phải xác định rằng là khi nào dựa trên hiện tượng vật chất hữu vi thì 3 đời có. Còn nếu như mà ta đi sâu vào bản thể, không dựa trên cái vật chất hữu vi, không dựa trên cái hiện tượng như sinh như quyển này, thì 3 đời không có. Sâu lắm. Vì sao nói như vậy? Là bởi vì cái này nè, học được kỹ nha. Không dựa vào hiện tượng vật chất hữu vi, không dựa vào pháp dương sanh, thì các vị làm sao mà các vị biết được cái đời nào từ đâu tới đâu? Đời quá khứ từ đâu tới đâu gọi là đời quá khứ. Đời hiện tại từ đâu tới đâu gọi là đời hiện tại. Còn đời vị lai từ cái mức nào tới mức nào, từ đâu tới đâu gọi là vị lai. Các vị thử nói, thử tìm đi, thiền tư cái điểm đó. Mà các vị thiền cái điểm đó rồi là các vị sẽ thấy rằng là thật sự là 3 đời không có. 3 đời nó có là gì? Là dựa vào tôi. Tôi năm nay là 76 năm rồi ở trên đời này. Và trước tôi, trước cái năm sinh cho tôi gọi là quá khứ. Và ngay cái từ khi tôi sinh ra tới năm nay là 76 năm, tôi gọi là hiện tại cái gì? Thế thì nói như thế thôi, chứ nói 76 năm vậy rồi gọi là hiện tại ư? Trong cái hiện tại đó nó là 76 lần quá khứ, hiện tại và vậy là rồi có một ngày nó cũng 12 lần, 24 lần quá khứ, hiện tại và vậy
Vị lai thì làm sao mà nói cái đời nào cho được. Rồi bây giờ tôi đang ngồi về đây, tôi chưa chết là không có vị lai ư? Đồ có chúng, ngay bây giờ cũng đã có vị lai, và quá khứ, hiện tại và vị lai. Cho nên nó có ba đời là dựa trên thế tục đế mà nói về, căn cứ trên cái hiện tượng vật chất, trên các pháp hữu vi, có già có trẻ, có cao có thấp, có cũ có mới, có mất và có còn, tương đối còn và sẽ mất. Thế thì nó có ba đời là dựa trên hiện tượng, sự vật hiện tượng, các pháp duyên sanh hữu vi, thì nó có ba đời. Còn không có ba đời, các vị thử tư duy tưởng tượng, các vị bỏ hết cái vật chất, các vị để một cái trí mà các vị tưởng tượng rằng bỏ hết vật chất. Đừng dựa trên cái người, trên cái vật chất các bạn. Thì cái gì qua rồi cũng không có dựa vào cái gì để gọi là qua rồi. Còn cái gì gọi là hiện tại cũng không có. Nó giống như là cái sự vật ở trong mộng. Sự vật ở trong mộng mà dựa vào sự vật ở trong mộng mà tìm cái quá khứ, cái hiện tại, cái gì nó không có. Cái pháp duyên sanh, cái pháp mộng huyễn nó không có quá khứ hiện tại gì đâu. Thành ra 10 phương chư Phật mà gọi là trong một niệm ba đời mà mình học gọi là thập thế cách pháp vị thành môn đó. Ngay trong một đời nó có đủ 10 đời. Ngay trong một đời nó có quá khứ, hiện tại, vị lai. Thì trong cái quá khứ nó có quá khứ, hiện tại, vị lai. Ngay trong một cái điểm này nè là có đủ 10 đời. Chia nhỏ ra nó đủ 10 đời. Rồi mình nói lớn lên, mình gom nó lại gọi là một niệm ba đời. Nhất niệm tam thiên, một niệm của mình làm thông suốt cả từ vĩnh cửu thời gian vô tận tới bây giờ, chỉ có một, chứ không có quá khứ hiện tại vị lai gì hết. Cho nên cái này nè, cái không gian thì cái thời gian này nè, mà người ta định nghĩa không gian được là cũng dựa trên vật chất. Định nghĩa thời gian ba đời cũng dựa trên vật chất. Mà ta định nghĩa không gian được gọi là 10 phương đó, đông tây nam bắc, đông nam tây nam, đông bắc tây bắc, phương trên phương dưới, cũng dựa trên vật chất. Mà đạo Phật mà cho rằng chất này là như pháp không thật, là pháp duyên sanh, là như huyễn như mộng, thì ba đời và 10 phương không có. Ngay một niệm là đầy đủ cả 10 phương và ba đời. Tôi nói cái này các vị ai là người muốn học kinh nữa là phải để ý mà khái niệm, mà tư duy từ từ. Nếu nghe bây giờ chưa rõ là phải thiền định để cho thấy. Một niệm đủ cả 10 phương và ba đời. Vì sao vậy? Vì quan niệm, vì cái tuệ, dùng cái tuệ nhãn của Phật thì thấy rằng là hiện tượng vật chất hữu vi này là đều là mong, là như mộng, như quyển, như bào, như ảnh không có thật. Mà nó đã là cái không thật thì coi như bỏ hết đi, không còn cái hiện tượng như mộng, như quyển, như bào, như ảnh nữa. Thế thì ngay trong một cái có cái cục dày mà nó bao quát cả 10 phương và ba đời. Bởi vì 10 phương cũng phải dựa trên vật chất. Dựng một cái này đây mà muốn nói 10 phương là phải nói đông tây nam bắc, đông nam tây nam, đông bắc tây bắc, trên dưới. Thế thì 10 phương là cũng phải dựa trên vật chất. Còn ba đời cũng vậy. Ba đời là gì á? Là cái này nó còn đây, gọi là cái hiện tại.
Mà cái cây viết này nó có nhiều cái viết đó nó hư, nó cũ rồi, là cái viết đó đã trở thành quá khứ. Thậm chí cái viết này bây giờ không còn xài được nữa thì nó đã trở thành cái viết quá khứ. Mà cái viết này mà còn xài được thì gọi là cái viết hiện tại. Mà còn cái viết mà chưa có thì gọi là cái viết tương lai. Thế thì cũng dựa vào vật chất mà nói mà khái niệm về kỷ niệm ba đời. Bỏ ngoài vật chất ra thì ngay một cái vậy thì đã có ba đời và có đủ 10 phương. Đó là tôi nói nãy giờ là tôi nói theo đạo Phật đấy. Còn cái định nghĩa mà của triết học Mác Lê đó, tôi được học trong triết học Mác Lê cũng định nghĩa y như vậy. Do vậy cho nên là khi nào mà tôi giảng đạo Phật rồi tôi kèm cái kia để cho những người cán bộ, những người ta đi theo cái chủ nghĩa Mác Lê ha, người ta nghe ta thấy là cái đạo Phật mình không phải là cái chuyện mà nói suông, rồi là nói chuyện là theo cái kiểu kêu bằng dựa vào một đất siêu nhân thiên nhiên, muốn nói sao nói. Tôi không chịu cái đó. Vì vậy cho nên khi mà tôi giảng ba đời 10 phương của đạo Phật thì tôi cũng mượn cái triết học Mác Lê. Chứ còn Mác Lê ta định nghĩa rõ ràng là dựa trên vật chất mà nhận thức ba đời và tám phương. Bên kia người ta không có nói 10 phương, mà nó 8 phương, nó 4 phương, 8 hướng. Thế thì là vấn đề có ba đời hay không có ba đời, chỗ đó là cái chỗ mà chúng ta cần tư duy để ý đó nha. Sau này các vị học mà nghe tới kinh Quan Nghiêm là các vị thấy kỳ lạ lắm. Một cái lỗ chân lông dày thế này mà nó dung chứa cả 10 phương và ba đời. Là gì? Là vì theo cái quan điểm của kinh Quan Nghiêm á, là người ta nói về cái bản thể của vũ trụ. Người ta lấy cái trí tư duy quán chiếu nghiên cứu về cái bản thể của vũ trụ, ta gọi là lý pháp giới. Còn như mình đang học về đây là mình học về cái hiện tượng duyên sanh của vũ trụ, gọi là học về sự pháp giới. Và sự pháp giới thì là nó cái hiện tượng dạng hữu nó duyên sanh trùng vô tận, không thể nói hết được. Cái này khác cái kia khác cái nọ. Mà học về lý pháp giới, học về bản thể đó thì tất cả là một. Như tôi nói mỗi lần đó, tôi nói ví dụ như bà giờ tôi đưa ra cái tấm bảng này là các vị tưởng tượng giùm tôi, đây là một tấm bảng này, tôi làm bằng toàn là một khối vàng nhé. Tấm bảng đó đừng tưởng là bảng đen bằng cái tông, mà các vị tưởng toàn là một khối vàng. Trong đó tôi mới kêu thợ kêu hoàng vẽ cho tôi, nào là núi, nào là sông, nào là đất liền, nào là mặt trời, mặt trăng, nào là mây, nào là nước, nào là cỏ, cây, hoa, lá. Trên đó có thượng cầm, có hạ phú. Đương nhiên là trong đó đầy đủ cả động vật, thực vật và phán vật. Thế thì trên cái phương diện mà thợ kêu hoàng chạm trổ rồi thì các vị nói tên không có hết, nhiều thứ lắm. Thượng cầm nó chạm bao nhiêu thứ con, hạ thú chạm bao nhiêu con, rồi động vật, thực vật, khoáng vật, với là muốn làm bao nhiêu thì làm, bao nhiêu sai khác cũng được. Là gì? Đó là duyên sanh. Đó là gieo cái ý tưởng của họa sĩ và của người chạm trổ. Thì hiện tượng duyên sanh là nó nhiều như vậy. Ta nó hỏi vì sao vậy? Tại vì có lẽ ông thợ này, ông chạm con này, con kia, con nọ, cây kia. Rồi bây giờ các vị hãy tưởng tượng, tôi lấy cái búa tôi vỗ bằng thẳng hết thảy những cái chạm trổ kia. Thế thì sau đó nó còn cái gì? Nó còn một cái tấm bảng vàng. Còn một tấm bảng vàng thôi. Không còn cái từ con sông này tới cái núi kia, từ cây kia tới cây nọ, từ con thú này qua thú kia không có. Nghĩa là không gian cũng mất, thời gian cũng mất, và các thứ tên tuổi gì trong đó đều mất hết. Chỉ còn có một tấm bảng vàng.
kéo ngược trở lại tư tưởng là ngay cái lúc mà cái tấm bản mà chạm đầy đủ cả núi sông đất liền trời tăng mây nước thượng cầm hạ thú động vật thực vật khoáng vật, nhiều thứ như vậy, nhưng mà các vị lấy một cái đục moi chỗ nào một điểm, một cục vàng bằng trơn bút đũa, moi từ chỗ cây này, chỗ hang núi kia, chỗ con chim nọ, tất cả đều cũng chỉ là một thứ vàng mà thôi. Đó là bản thể là chung cùng mà do nhân duyên nó biến hiện ra nhiều, chứ bản thể của nó là chung cùng. Vì vậy cho nên móc một cục nào trên tấm bản đó đều có không gian và thời gian ở trong đó. Bởi vì trong cái bản đồ nó có đủ không gian thời gian mà. Tôi đưa ra cái ý niệm, cái khái niệm vậy, rồi các vị muốn tu thiền là về là tư duy để thấy rằng một niệm đầy đủ cả tam thế và thập phương, cả ba đời và mười phương. Mà muốn cái đó là phải học về lý pháp giới.